Humor, một người dùng TikTok đã chia sẻ một video và cho biết một đêm khuya khi cả nhà đang yên giấc thì bất ngờ camera an ninh trong bếp phát tín hiệu có sự di chuyển và như một phản ứng tự nhiên. Anh chập lấy điện thoại kiểm tra. Humor đã nhìn thấy điều lạ lùng này. Anh nói rằng đầu tiên mình nhìn thấy sự phản chiếu kỳ lạ này trên cửa tủ lạnh, nhưng anh không rõ nguồn sáng đó từ đâu phát ra. Không lâu sau, một hình thù kỳ lạ hiện ra và như thể đã tan biến vào không khí rất lạ. Và cũng theo lời Humor, thời điểm camera ghi lại sự việc lạ là lúc cả nhà đang ngủ, nên dĩ nhiên trong bếp không có ai. Điều khiến anh chú ý đầu tiên không phải là sự chuyển động rõ ràng, mà là một vùng phản chiếu bất thường xuất hiện trên bề mặt cửa tủ lạnh. Vì ánh sáng này không giống với ánh sáng trong nhà, cũng không trùng với bất kỳ nguồn sáng nào quen thuộc. Vài giây sau, ngay tại vị trí phản chiếu đó, một hình thù mờ nhạt dần hiện ra và nhanh chóng biến mất, như thể chưa từng tồn tại. Một số người nghi ngờ đã đưa ra các suy đoán rằng những hiện tượng mà Humor nhìn thấy có thể chỉ là sự phản xạ ánh sáng từ bên ngoài, chẳng hạn như đèn xe đi ngang qua, ánh trăng, hoặc sự thay đổi ánh sáng đột ngột khiến cảm biến camera ban đêm ghi lại hình ảnh không chính xác. Và trong điều kiện thiếu sáng, camera an ninh thường dễ tạo ra nhiễu hình, bóng mờ hoặc các vùng sáng tối không ổn định, khiến não bộ con người tự ghép chúng thành những hình dạng quen thuộc. Và cũng không loại trừ khả năng những gì xảy ra trên camera thực tế khác hoàn toàn với những gì Humor nói. Nhưng ở chiều ngược lại, một số người xem khác lại nói rằng điểm khó giải thích nhất nằm ở trình tự xuất hiện và biến mất của hình thù đó. Với những người này, phản chiếu ánh sáng thông thường khó có thể tạo ra hình dạng có vẻ như hiện ra rồi tan biến như trong video. Họ tin cảnh quay an ninh này có thể đã ghi lại một khoảnh khắc hiếm hoi, nếu có điều gì đó kỳ lạ xuất hiện trong một khoảng thời gian rất ngắn, đủ để camera ghi nhận nhưng không đủ rõ ràng để xác nhận bản chất. Còn riêng bạn thì sao? Bạn nghiêng về giả thuyết nào hơn? Liệu những gì xuất hiện trên cửa tủ lạnh và một hình dáng như nhiều người đã nhận định kia có phải chỉ là sự phản chiếu ánh sáng trong không gian tối, hay thật sự đã có một điều gì đó đã thật sự tồn tại trong ngôi nhà của Humor được camera vô tình ghi lại? Hãy để lại câu trả lời của bạn bên dưới nhé. Kaylee, một người dùng cơ bản trên nền tảng Instagram, nhưng gần đây cô gái có chia sẻ một video do chính mình ghi lại. Khi đang tình cờ đi dạo mát trên một con đường mòn ven sông, thì bất ngờ Kaylee bắt gặp một sự kiện hết sức kỳ lạ thế này. My mom and I were hiking at a local trail next to the river, and we came across this rock that was floating in the air. It did this for probably 5 to 7 minutes while we were there. My mom actually grabbed the rock and rubbed it to see if anything was attached to it. Nothing was. And she put it down, and then it proceeded to float around like this again. So what is happening here? Ban đầu mục đích cô ấy chia sẻ đoạn video lên trang cá nhân chỉ muốn tìm ra câu trả lời cho hiện tượng lạ này. Nhưng sau khi đoạn video được lan truyền, nó lại tạo ra nhiều cuộc tranh luận hơn là cho ra một đáp án. Vì không ai có thể hiểu được vì sao cục đá kia lại có thể bay lơ lửng trong không khí như thế. Kaylee nói rằng hiện tượng lạ kéo dài hơn 5 phút. Đáng ngạc nhiên hơn, trong thời gian thực, cô nói rằng mẹ mình đã cầm cục đá lên, kiểm tra kỹ lưỡng trước sau để xem nó có gì bám vào hay không, màng nhện hay một sợi dây chẳng hạn. Nhưng lật tới lật lui cũng không phát hiện có gì lạ, nên bà đã bỏ nó lại vị trí cũ, thì cục đá lại tiếp tục lơ lửng như thế. Một số người xem ngay lập tức bác bỏ và cho rằng đoạn video chỉ là một trò đùa của công nghệ hiện đại do trí tuệ nhân tạo AI làm ra. Nhưng phía Kaylee kiên quyết phủ nhận. Một số khác lại tin rằng
Jack có thể cục đá lơ lửng được trên không là nhờ vào những sợi tơ nhện, và vì ban ngày nên những sợi tơ kia trông như vô hình mà thôi. Để giúp mọi người hiểu rõ hơn bối cảnh, Kaylee đã chia sẻ thêm một đoạn video khác để có thể giải đáp cũng như làm rõ cho những người không tin vào những gì đã xảy ra. It's not AI. I understand why people think it is. It's very strange and bizarre. I've never experienced a floating rock in front of me before. Kaylee đã xác nhận rằng không có bất cứ sợi dây nào cũng như không có sự tác động vật lý nào tự nhiên nhất đã làm cục đá bay lên như vậy. Nhất là cả cô và mẹ đều cầm cục đá lên và kiểm tra kỹ lưỡng. Và cho đến khi cả hai nhận thấy đây là điều phản tự nhiên, cũng là lúc cục đá đã không còn lơ lửng trong không khí nữa. Cô gái còn cho biết thêm rằng mình không hề có ý định lấy hoặc giữ cục đá lạ đó, vì cô tin nơi xảy ra hiện tượng lạ rất có thể là dấu hiệu của một điều gì đó. Some people have said, where is the rock now? Did you bring it home with you? No, I did not. I am superstitious enough to leave a floating rock where it is. Nhiều người quan tâm đặc biệt đến sự việc đã hỏi Kaylee cô có dự định sẽ quay lại nơi cục đá đã bay lơ lửng đó không? Và để thay cho câu trả lời, cô gái đã cập nhật thêm một đoạn video thứ hai ghi lại khung cảnh quen thuộc mà trước đó cô và mẹ đã thấy hiện tượng lạ. Mặc dù rất khó để tìm đúng cục đá, nhưng sau vài giờ cố gắng tìm và so sánh hình dạng, dường như họ cũng đã tìm ra cục đá có hình thù tương đồng. Và lần này cô gái quyết định mang nó về nhà. I didn't spend over an hour looking for it to just leave it behind. And it wasn't floating anymore, so hopefully it's not haunted. Đến bây giờ Kaylee vẫn khẳng định cục đá đã bay lơ lửng trong không khí là điều đã xảy ra. Tuy nhiên cô không thể kết luận chính xác điều gì khiến nó bay được như vậy, và cô chấp nhận cũng như tôn trọng suy nghĩ của mỗi người, tin hay không tùy vào quan điểm của họ. Vậy theo quan điểm của bạn thì sao? Liệu đây có phải là một hiện tượng hiếm gặp trong tự nhiên, hay là một điều gì khác mà chưa ai có được câu trả lời chính xác? Bạn nghĩ sao? Gần đây Celestial đã có những trải nghiệm mà như theo lời cô nói thì rất kỳ lạ ngay trong chính căn hộ của mình. Bằng chứng là đoạn video được cô ghi lại cách đây vài ngày này. Celestial cho biết vào một ngày bình thường cô đang ở trong nhà một mình và cũng đang chuẩn bị đi làm. Nhưng từ khóe mắt cô vô tình nhìn thấy dường như có thứ gì đó bên trong phòng tắm. Đến khi chăm chú nhìn kỹ hơn, cô xác định mình không nhìn nhầm. For work and I freaking saw something in my bathroom that scared the freaking shit out of me. I don't know what it was, but it looked like a ghost. Like literally, I think I just saw a ghost. I want to get out of here. I want to get out of my house. I'm so scared. It was like right there where those shadows are. Those are shadows from the towel right there. But there was like a shadow right there where those other shadows are. And it looked like a person. It looked like a ghost. Like right there. Celestial nói rằng mình có nhìn thấy một cái bóng lạ bên trong và cô tin nó không thuộc về thế giới này. Không riêng cô gái trẻ, sau khi đoạn video được nhiều người biết đến, đa số họ cũng tin mình có nhìn thấy một thứ gì đó dường như đang lấp ló sau cánh cửa kia, như thể đó là một cái bóng không xác định. Ngay khi Celestial chỉ tay về hướng mà cô nói rằng mình nhìn thấy một cái bóng, thì bên trong dường như cũng có thứ gì đó vừa lấp ló. Với một số người thì họ nghĩ thứ mà Celestial đang nhìn thấy rất có thể chỉ là một hiện tượng bình thường do ánh sáng tạo ra trong một không gian hẹp mà thôi. Và kèm theo tâm lý quá nhạy cảm của cô, nên Celestial đã quá vội vàng đưa ra kết luận trong cơn sợ hãi. Với họ,
Sự chuyển động trong video có thể là sự thay đổi ánh sáng hoặc bị nhiễu hình của camera điện thoại mà thôi. Đối nghịch với các lập luận đó, một số khác lại tin hơn vào những điều khó giải thích hơn. Điểm đáng chú ý nằm ở việc Celestial không chỉ nhìn thấy bằng mắt thường, mà camera điện thoại cũng ghi lại được khoảnh khắc trùng hợp đó. Với những người này, việc cái bóng xuất hiện đúng lúc cô gái chỉ tay về hướng đó khiến cho câu chuyện không thể đơn giản giải thích bằng hiệu ứng ánh sáng thông thường. Họ tin rằng có thể trong căn hộ của Celestial đã xảy ra điều gì đó mà hiện tại cô gái vẫn chưa tìm ra nguyên nhân. Vậy còn bạn thì sao? Những gì xuất hiện trong video này chỉ là sự đánh lừa thị giác của ánh sáng, góc quay, hay do tâm lý nhạy cảm khi ở một mình? Hay thật sự đã có một điều gì đó lạ lùng xảy ra trong căn hộ của Celestial, dù chỉ trong khoảnh khắc rất ngắn? Một phụ nữ người Anh có tên là Sarah đã có những trải nghiệm kỳ lạ khi cô qua đêm tại một khách sạn không được cô tiết lộ địa danh. Cô cho biết trong khi cô đang hướng dẫn chăm sóc da, bất ngờ cô nghe thấy những âm thanh lạ, không xác định, nghe rất nhỏ nhưng cũng rất rõ, như thể những âm thanh đó đang ở rất gần cô. Có những tiếng thì thầm nghe rất rõ, nhưng Sarah không thể tìm ra nguồn gốc của chúng. Và cũng trong khoảng thời gian đó không lâu, những tiếng động thế này được nghe thấy. Vì nghĩ rằng mình đang bị quấy rối bởi ai đó, nên Sarah đã gọi xuống cho quầy lễ tân và yêu cầu họ giải quyết vấn đề trên. Ít lâu sau đó, khi vừa nghe thấy tiếng gõ cửa, Sarah đã nhanh chóng đi ra mở cửa vì cô nghĩ đó là nhân viên khách sạn được cô gọi lên trước đó. Tuy nhiên, sự việc không đơn giản như cô nghĩ. Hello? Oh, fucking hell. Hello? Hello? Rõ là bên ngoài hành lang không có ai. Đang hoang mang, Sarah càng giật mình khi một lần nữa tiếng gõ đó lại vang ra. Sarah nói trong khoảng thời gian ở trong căn phòng đó, mình đã trải qua những sự việc không thể giải thích xảy ra liên tục, nên cá nhân cô nghĩ căn phòng ấy có điều gì đó thật sự khác thường. Sarah đoán rằng rất có thể trong quá khứ, nơi đây đã trải qua những sự việc không mấy tốt đẹp. Và để cho những người quan tâm hiểu hơn về câu chuyện này, Sarah đã có chia sẻ thêm một đoạn video giải thích. I recently ended up staying in a hotel room by myself and some very creepy things happened. The person that I was working with, he says, I'm going to walk you to your room. He opens the door straight away for no reason whatsoever. He just says, I feel like we should change rooms. Just something off about it. It didn't have a nice vibe. We go our separate ways and I decide that I'm going to film myself doing like my skincare routine and stuff. And I had one of those like sticky phone cases, like, you know, the ones that you put in the back. And I had my phone against the mirror and I heard this massive thud. Like the thud was so loud that it knocked my phone off of the mirror. I just thought maybe it's like somebody in the hallway with a door. Maybe they've like slammed something and that's what's caused the vibration. Stick my phone back up. And then I start to hear like, you know, if you were on a ship and you hear like the metal of the ship expanding. It sounded a little bit like that. And I hear another loud bang and it actually physically makes me jump. And I think that is included in the video if you go back and watch it. Like I physically jump. And I'm like, what the hell is that? Because it sounded like somebody like had opened the door in my room. That's how loud it was. So I leave the bathroom and I go and look around the room and I can't see anything. Như mình đã nói trên, ban đầu Sarah chỉ nghĩ mình đang bị làm phiền bởi ai đó, có thể đến từ những căn phòng bên cạnh. Nhưng mọi chuyện không hề diễn ra theo hướng đó. Vì sau khi nghe thấy những điều kỳ lạ, cô được nhân viên tại quầy lễ tân cho biết rằng những căn phòng bên cạnh không có người thuê. Sarah nói, bản thân mình không tin vào những câu chuyện hư cấu, nhưng cũng không đủ can đảm để chứng kiến những điều kỳ lạ đã xảy ra với mình. Nên, ngay khi có được những trải nghiệm không mong muốn, cô đã yêu cầu cho cô chuyển sang căn phòng khác. Với một số người có góc nhìn thiên về khoa học và tâm lý thì cho rằng
Khi ở một nơi xa lạ, nhất là người có tâm lý nhạy cảm, sẽ thường tự suy diễn ra những câu chuyện khiến mình sợ hơn. Và có thể trên thực tế những âm thanh, những tiếng động kia được nghe thấy một cách tình cờ trong một không gian yên tĩnh mà thôi. Nhưng ở chiều ngược lại, những người tin vào các yếu tố khó lý giải cho rằng chính việc các hiện tượng chỉ xảy ra trong một căn phòng cụ thể rồi biến mất hoàn toàn sau khi Sarah chuyển phòng là điểm khiến họ không thể bỏ qua. Với họ, những tiếng thì thầm, tiếng gõ cửa lặp lại và cảm giác có thứ gì đó đang ở rất gần không đơn thuần chỉ là phản ứng tâm lý thông thường. Họ tin có thể trong căn phòng đó đã từng gắn liền với một câu chuyện nào đó trong quá khứ mà đến nay vẫn để lại những dấu hiệu khó giải thích. Nhưng riêng bạn nghĩ sao? Bạn có cho rằng trải nghiệm của Sarah chỉ là kết quả của tâm lý căng thẳng khi ở một mình trong một không gian xa lạ vào ban đêm? Hay thật sự có điều gì đó khiến căn phòng ấy trở nên khác thường hơn so với những căn phòng còn lại trong khách sạn? Hello? Khi đang trên đường về nhà, sau khi tham dự một buổi hòa nhạc tại một quán bar ở Santa Cruz, Savi và bạn trai đến từ California đã vô cùng hoang mang khi họ vô tình chứng kiến một sự cố xảy ra giữa đường và tất cả đã được camera hành trình ghi lại thế này. Savi cho biết khi đó cô và bạn trai đến trên đường về nhà sau buổi hòa nhạc và trên một con đường quanh co tăm tối có tên là cao tốc 17. Nó còn có một tên gọi khác là Killer 17 vì trong nhiều năm trên tuyến đường thường xuyên xảy ra những vụ va chạm kỳ lạ. Nhưng điều Savi và bạn trai chứng kiến không phải là một vụ tai nạn mà là một tình huống khiến cả hai vô cùng sốc. Xem tiếp nhé. You look 35, you're fucking high. What's that? Okay? I was in the middle of the fucking road. Một người nào đó đang đứng giữa cao tốc. Một hành động vô cùng nguy hiểm. Vì nếu như xe của hai người không kịp lách qua bên trái, không biết điều gì sẽ xảy ra sau đó. Nhưng điều cả hai không hiểu, vì sao từ xa họ không thể nhận thấy dáng người kia. Chỉ khi đến rất gần, hình dáng kia mới được nhìn thấy. Và còn kỳ lạ hơn nữa khi họ kiểm tra camera hành trình phía sau. What's that? What's that? Okay? Bạn cũng nhận ra điều kỳ lạ đó phải không? Khi tiếng la hét của họ phát ra cũng là lúc họ nhìn thấy dáng người đứng giữa đường kia. Và theo lẽ tự nhiên thì dáng người đó sẽ được nhìn thấy từ phía sau khi xe lướt qua. Nhưng kỳ lạ thay, dường như camera hành trình phía sau không bắt được hình dáng của người kia. Ban đầu khi họ nhìn thấy dáng người đó, cả hai chỉ nghĩ một ai đó có thể đang băng qua đường mà thôi. Nhưng khi họ kiểm tra cảnh quay hành trình phía sau, Savi và bạn trai không thể giải thích chuyện gì đang xảy ra. Okay? Một số ý kiến từ cộng đồng sau khi xem lại đoạn video cho rằng đây có thể là hiệu ứng do ánh sáng phản chiếu, bóng đổ hoặc một hiện tượng quang học tạm thời khiến vật thể phía xa bị ẩn khỏi tầm nhìn, nhất là khi camera ghi lại cảnh vật trong điều kiện ánh sáng yếu. Tuy nhiên, phần lớn người xem cho rằng nếu chỉ là hiện tượng ánh sáng hoặc lỗi hình ảnh thì camera phía sau nó cũng phải ghi nhận được ít nhất là một bóng mờ hoặc vạch sáng tương ứng. Nhưng trong video, khung hình phía sau hoàn toàn trống trơn. Đến thời điểm hiện tại, Savi và bạn trai vẫn không thể lý giải được điều mà họ đã chứng kiến. Và đoạn video này vẫn tiếp tục là chủ đề gây tranh luận dữ dội trên các trang mạng xã hội. Vậy còn bạn thì sao? Bạn nghĩ điều gì thật sự đã xảy ra trong đêm hôm đó trên cao tốc 17? Một hiện tượng quang học ngẫu nhiên kết hợp với ánh sáng và góc nhìn, một lỗi kỹ thuật từ camera hành trình, hay đây là một hiện tượng vượt ngoài khuôn khổ logic thông thường? Bạn sẽ là người đưa ra đáp án cuối cùng.
Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.